Xin mời quý anh chị cùng đón nghe thi phẩm Nhớ Thu Xưa, tác giả Nguyễn Lĩnh, qua phần thể hiện của Đông Liên. Thu này lại nhớ thu xưa, tuổi em ngày ấy mới vừa 15. Chỉ mong đến hội trăng rằm, rồng ra rồng rắm hỏi thăm mời chú cuội xuống đây diễn trò nhảy múa vui vầy bên nhau. Đèn sáo sư tử đủ màu, thế là nhỏ trước lớn sau xếp hàng, ta cùng phá cổ trong tranh mừng vui chào đón chị Hằng xuân chơi. Đẹp xinh múa dẻo tuyệt vời, trăng tròn tỏa sáng muôn nơi anh vàng. Thông thình trống ếch ngân vang, múa lân rồng lượn rộn ràng làm sao, ai nhìn cũng thấy dâng trào niềm vui hạnh phúc khá cao trong dòng. Ước gì mãi tuổi 15 để mình không phải âm thầm nhớ thu. Mẹ múa cho chiếc đèn thu được cùng vui đón trung thu rước đèn. Ước gì mãi tuổi 15 để mình không phải âm thầm nhớ thu. Mẹ mua cho chiếc đèn cũ được cùng vui đón trung thu rước đèn. Xin cảm ơn tác giả Nguyễn Lĩnh, một bài thơ rất là tuyệt vời, gợi lại đêm trăng rằm tháng 8 của mùa thu. Bài thơ Nhớ Thu Xưa rất là hay, rất là tuyệt vời.